Chào mừng bạn đến với hành trình khám phá rồng Việt, linh vật huyền thoại ngàn năm và là biểu tượng độc đáo trong văn hóa Việt Nam. Video này sẽ đưa bạn đi sâu vào thế giới của rồng, từ cội nguồn đến ảnh hưởng hiện đại. Trong 12 con giáp quen thuộc của người Việt, có một linh vật khiến ai cũng phải dừng lại, ngước nhìn và thầm hỏi: tại sao lại có rồng? Rồng chưa từng tồn tại, không ai từng thấy rồng, không hóa thạch, không hình hài cụ thể, chỉ có những đường nét uốn lượn trên trống đồng, đình chùa, áo bào và chuyện kể. Vậy mà rồng lại nghiễm nhiên đứng cùng hàng, thậm chí trên cả 11 loài thú còn lại. Không những thế, rồng còn đứng ở vị trí thứ 5 trong 12 con giáp, một con số đặc biệt, trung tâm trong ngũ hành kim, mộc, thủy, hỏa, thổ, và rồng chính là thổ. Vì sao lại là thổ? Bởi thổ là trung tâm của vũ trụ trong triết lý phương Đông, là đất, là nơi mọi sự sống bắt đầu. Rồng không chỉ cưỡi mây, gọi gió, mà còn gửi mưa về với ruộng đồng, mang lại màu mỡ cho đất đai. Dù bay lượn trên trời, rồng lại gắn bó mật thiết với đất, nơi con người gieo trồng, sinh sống và nương tựa. Rồng chính là biểu tượng của sự cân bằng, vừa thiêng liêng, vừa xa vời, lại vừa gần gũi. Trong ngũ hành chỉ có thổ mới đủ sức ôm trọn tất cả, và rồng chính là hiện thân của điều đó. Rồng là hiện thân của sự cân bằng trong vũ trụ, hội tụ khí âm của đất và dương của trời, tạo nên sức mạnh siêu nhiên vượt mọi giới hạn. Rồng không thật nhưng đầy quyền uy, không có xương thịt nhưng sống mãi trong tâm trí, niềm tin và văn hóa người Việt. Rồng hiện diện khắp nơi, trong lịch pháp, tín ngưỡng, nghệ thuật và cả những câu nói thường ngày. Tại sao một linh vật hư cấu lại ăn sâu đến vậy trong đời sống người Việt? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta cần quay ngược thời gian, về với một truyền thuyết mà hầu như ai cũng từng nghe, từng học, từng nhớ, truyền thuyết con rồng cháu tiên. Nhiều người nghĩ rồng Việt là do văn hóa phương Bắc là Trung Quốc du nhập vào, nhưng điều này chưa hoàn toàn đúng. Rồng là vật tổ của người Việt từ thời xa xưa, được thể hiện rõ qua hình khắc trên trống đồng Đông Sơn và truyền thuyết con rồng cháu tiên. Tuy nhiên, không thể phủ nhận chúng ta đã kế thừa và tiếp biến hình tượng rồng từ văn hóa Trung Quốc trong suốt lịch sử. Nhưng người Việt cũng không sao chép máy móc, mà chỉ kế thừa những yếu tố phù hợp, rồi biến đổi thành rồng của riêng mình. Mềm mại, uyển chuyển, hiền hòa, gắn với truyền thống lúa nước và sự sống. Trong dòng chảy nghìn năm của văn hóa Việt, hình tượng rồng Đông Sơn chính là khởi nguồn cho những long quân uy nghiêm sau này. Rồng thời Đông Sơn kéo dài từ năm 700 trước công nguyên đến năm 100 sau công nguyên, mang dáng dấp của một linh vật gần gũi với sông nước, thân uốn cong như sóng, đầu không sừng mà mượt như rắn, đôi khi hóa thân cùng chim lạc, biểu tượng của trời đất giao hòa. Trên những chiếc trống đồng ngọc lũ cổ nhất còn sót lại, rồng không đơn thuần là quyền lực mà là sự sống. Chúng cuộn mình quanh mặt trời, đuôi vươn ra như những nhánh lúa, khai sinh nền văn minh lúa nước. Đặc biệt, rồng Đông Sơn không có chân, chi tiết khiến giới khảo cổ tranh cãi. Phải chăng người Việt cổ muốn nhấn mạnh sự linh thiêng hóa thủy thần, hay đơn giản là cách tối giản hóa để dễ khắc trên trống đồng? Dù là gì, hình tượng ấy vẫn trường tồn theo thời gian như câu ca dao rồng nằm bể cạn phơi râu, cùng tiếng trống đồng ngân vang bên tai. Đã bao đời nay, người Việt tự xưng mình là con rồng, cháu tiên. Một cách nói không chỉ mang chất thơ văn, mà còn là lời khẳng định về nguồn gốc thiêng liêng, một huyền thoại sống trong tâm thức dân tộc. Truyền thuyết kể rằng, Lạc Long Quân, dòng giống rồng từ biển sâu, đã gặp gỡ Âu Cơ, tiên nữ phương núi. Họ nên duyên, sinh ra một bọc trăm trứng, nở ra 100 người con, cũng là 100 người con đầu tiên của người Việt. Sau đó Lạc Long Quân đưa 50 người con về phương Nam, xuôi về vùng biển, lập nước Văn Lang. Âu Cơ đưa 50 con lên núi, khai phá vùng rừng Thượng Du. Từ ấy, con cháu họ mở mang non sông, từ miền biển đến cao nguyên, từ đồng bằng đến rừng sâu. Rồng không còn là một huyền thoại xa xăm, mà trở thành dòng máu chảy trong từng người Việt, một dòng máu vừa huyền thoại, vừa tự hào. Người Việt tin mình mang trong huyết quản hai nguồn cội: rồng, mạnh mẽ, thông minh, bất khuất; tiên, thanh cao, nhân hậu, đầy lòng yêu thương. Không có dân tộc nào khác trên thế giới nhận mình là hậu duệ của một linh vật huyền thoại, nhưng người Việt thì có. Và niềm tin ấy trở thành ngọn lửa tinh thần, soi sáng suốt chiều dài lịch sử dựng nước và giữ nước. Từ truyền thuyết mở đầu ấy, hình tượng rồng dần hiện diện khắp nơi, trên trống đồng Đông Sơn, trong những ngọn đền linh thiêng, và cả trong mái đình làng, với những đường cong mềm như mây, sắc như móng vuốt rồng. Nếu truyền thuyết Lạc Long Quân là nơi rồng sinh ra trong tâm thức, thì qua các thời kỳ nhà Lý Trần chính là lúc rồng hóa thân thành vận nước. Nhà Lý ở thế kỷ 11
Chọn rồng làm biểu tượng trung tâm của đế quyền. Đặt tên kinh đô là Thăng Long, nghĩa là rồng bay lên. Được đặt tên sau khi Lý Công Uẩn rời đô từ Hoa Lư ra Đại La, nhìn thấy rồng vàng bay lên giữa sông. Một điềm thiêng, cũng là tuyên ngôn mở đầu một triều đại mới. Rồng thời Lý mang dáng dấp của Phật giáo, mềm mại, thân uốn lượn, mặt hiền, râu dài, thân thanh thoát, thể hiện một thời kỳ thái bình, nhân nghĩa, phát triển. Sang đến nhà Trần, hình tượng rồng biến đổi rõ rệt. Rồng có sừng, móng vuốt sắc, miệng há rộng, ánh nhìn dữ dội. Đó không còn là rồng hiền triết, mà là rồng võ tướng, một linh vật gắn liền với khí chất kỳ cương và mạnh mẽ. Rồng thời nhà Trần mang theo hào khí Đông A, nơi dân tộc 3 lần đánh bại quân Nguyên Mông, một trong những đạo quân hùng mạnh nhất lịch sử. Trong các đền đài, bia đá, phù điêu, rồng không chỉ là vật trang trí. Rồng là linh vật canh giữ quốc gia, là hiện thân của hồn thiêng sông núi. Người xưa tin rằng, nơi nào có rồng, nơi đó có long mạch, là nơi hội tụ khí vận thiêng liêng của đất trời. Và triều đại nào xứng đáng, rồng sẽ xuất hiện để trao vận nước. Hình tượng rồng tiếp tục hiện diện và biến đổi trong mỹ thuật và văn hóa Việt. Thời Lê Sơ, rồng mang dáng vẻ uy nghiêm, tượng trưng cho quyền lực trung ương vững mạnh. Sang thời Nguyễn, rồng được thể hiện tinh xảo, trang trọng hơn, gắn liền với vương quyền và nghi lễ cung đình. Dù trải qua nhiều thời đại, rồng vẫn là biểu tượng thiêng liêng kết nối giữa quá khứ và hiện tại, giữa con người và trời đất. Mỗi khi năm Thìn đến, tức năm Rồng trong 12 con giáp, người Việt lại có một tâm lý vô cùng đặc biệt, rằng sinh con trong năm Rồng là đại cát. Trong quan niệm dân gian, trẻ em sinh năm Rồng mang mệnh linh thiêng, có khí chất vương giả, dễ thành đạt, làm nên nghiệp lớn. Bởi rồng là biểu tượng của vua chúa, của trời đất, của sự thịnh vượng và uy quyền. Vì vậy, không ít cặp vợ chồng đã chờ đúng năm Rồng mới sinh con. Có những năm Thìn như 1988, 2000 hay 2012, bệnh viện quá tải, trường mẫu giáo kín chỗ vì rồng con ra đời hàng loạt. Không chỉ sinh con, mà cách đặt tên cũng thể hiện khát vọng về rồng. Những cái tên như Long, Quốc, Thiên, Bảo, Hùng, Phụng thường được chọn với ước vọng con cái mạnh mẽ, cao quý, thông minh, xứng danh hậu duệ của con rồng cháu tiên. Dù rồng không có thật, nhưng hình tượng của rồng lại sống rất thật trong ước mơ, trong lời chúc và trong từng cái tên cha mẹ gửi gắm cho con cái. Một linh vật huyền thoại, nhưng được trao gửi bao kỳ vọng rất đời thường. Đó là cách người Việt sống cùng rồng qua từng thế hệ. Dữ liệu cho thấy, các năm Rồng như 1988, 2000 và 2012 đều ghi nhận tỷ suất sinh cao hơn trung bình, phản ánh rõ tâm lý chờ rồng con ra đời. Thế nhưng đến năm 2024, dù vẫn là năm Rồng, tỷ suất sinh lại chạm mức thấp kỷ lục, chỉ còn 1.91. Lần đầu tiên trong lịch sử, rồng con không còn đủ sức kéo lại đà giảm dân số. Vậy là tâm lý sinh con năm Rồng vẫn còn, nhưng đang trượt dần trước thực tế cuộc sống hiện đại khi chi phí, áp lực bắt đầu mạnh hơn cả niềm tin vào huyền thoại. Ngày nay, trong nhịp sống bộn bề tất bật vội vã, hình tượng rồng vẫn hiện diện khắp nơi trong đời sống người Việt Nam, chỉ là dưới những hình thức khác nhau, âm thầm hơn, nhưng cũng gần gũi hơn. Bạn có thể bắt gặp rồng trên đầu lân múa lửa mỗi dịp Tết Trung Thu, trên vạt áo dài truyền thống, uốn lượn nhẹ nhàng qua từng đường thêu, trong kiến trúc chùa chiền, ẩn hiện nơi mái ngói, đầu đình, bậc thềm, và cả trên logo của các công ty tập đoàn, hay trong thiết kế hiện đại của các quán cà phê, khu đô thị hay sân vận động. Rồng chưa bao giờ biến mất, mà chỉ thay đổi cách xuất hiện như một biểu tượng linh thiêng, nuôi dưỡng tâm hồn và bản sắc văn hóa Việt. Rồng vẫn là biểu tượng của may mắn, thịnh vượng và quyền uy, được chọn để khai trương, cưới hỏi, khởi công. Trong ngôn ngữ đời thường, chúng ta vẫn gọi người tài giỏi là rồng trong thiên hạ, vẫn ước mơ con cháu mình sẽ thành đạt như cá chép hóa rồng. Và đâu đó trong lòng mỗi người vẫn có một niềm tin rằng đất có long mạch thì nhà mới phát. Trong thời đại công nghệ, rồng không còn là linh thú bay trên mây, mà đã hóa thân thành một biểu tượng văn hóa sống động, đi cùng người Việt, từ truyền thuyết đến đô thị hiện đại, từ bát hương trên bàn thờ tổ tiên đến nền tảng blockchain của những startup trẻ. Miễn là người Việt còn biết mơ, còn giữ trong tim một hình ảnh bay lên. Và có lẽ, rồng sẽ còn sống mãi, miễn là chúng ta còn biết ngẩng nhìn trời cao và mơ về một điều gì đó lớn hơn chính mình. Nếu bạn thấy video này hữu ích hoặc thú vị, đừng quên like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.